video thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đăng clip lên trên Facebook thông qua Facebook Graph API, để từ đấy các bạn có thể dùng trong những cái luồng tự động, ví dụ như với N8N này, hoặc là với những cái công cụ tự động hóa khác. Thì cũng phải 4 ngày rồi mình không ra clip mới. Cái lý do là mình tìm cách để mình có thể đăng được video lên trên Facebook. Đó, tại vì có một số bạn hỏi mình, thì cũng như mọi khi khi mà mình nhận được câu hỏi đấy thì mình cũng đi lên trên những cái nhóm Facebook hoặc là những cái nhóm ở trên YouTube, mình đi tìm hiểu về cách đăng. Xong rồi mình lại như mọi lần mình không tìm thấy, mình không biết tại sao mình không tìm thấy cái hướng dẫn để mà đăng video lên trên Facebook thông qua API. Thì mình mới đi tìm hiểu thôi, tìm hiểu thì mình đọc tài liệu. Đấy, cái cách đơn giản nhất là đi đọc tài liệu. Thì khi mà mình đi đọc về cái video API á, thì đây là cái tài liệu của nó, tài liệu chính thống của Facebook nhé. Nó hướng dẫn đấy là nếu mà mình muốn đăng một cái video lên trên Facebook page này thì mình sẽ cần phải làm 3 bước. Bước thứ nhất đấy là mình sẽ phải tạo một cái phiên để upload video lên thông qua cái endpoint là upload. Bước thứ hai là mình sẽ upload lên thông qua cái endpoint mình vừa mới tạo đấy. Đó, và sau khi mà mình đã upload xong thì mình sẽ nhận được một cái response này, và mình sẽ sử dụng cái response đấy mình đưa nó vào trong cái API, cái endpoint là video ở đây, để mình có thể publish cái video này ra. Thì các bạn hãy hiểu là với cái tài liệu này á, thì chúng ta sẽ upload cái file từ máy tính của chúng ta lên trên server của Meta. Sau đấy từ server đấy thì chúng ta sẽ có được một cái gọi là một cái ID của cái video đấy, và chúng ta sẽ publish lên từ cái server đấy lên trên trang của chúng ta. Tuy nhiên thì có vấn đề đấy là khi mà mình thử cái này thì nó lỗi. Mình thử rất nhiều lần, thử đi thử lại và nó đều bị lỗi cái lỗi này. Đó. Và cái lỗi này tài liệu của Facebook họ chỉ nói là thử lại thôi, nếu không thử lại được thì sẽ đi report là lỗi. Đấy, thế là mình mới lên trên cái cộng đồng developer Facebook thì mình cũng thấy là mọi người report nó rất là nhiều, nó cũng lỗi y hệt mình. Đấy. Và cái lỗi này thì đến bây giờ nó vẫn chưa sửa. Đó. Update từ 9 tháng trước này, rất nhiều người, không chỉ cái bài này mà có rất nhiều người họ cũng báo lỗi. Thì tại sao nói lỗi thì mình không biết và mình không quan tâm, tại vì như đã nói từ đầu thì đây là kênh về tiêu văn phòng, và mình muốn là các bạn không đi quá là sâu về mặt kỹ thuật. Chúng ta sẽ biết là cái API nào nó dùng được, cái API nào nó đang không dùng được mà thôi. Đó. Thế thì ở đây á, khi mà mình đọc đến đây thì mình mới thấy là có người họ gợi ý cái cách khác để mà các bạn có thể đẩy được video lên trên. Đấy là thay vì chúng ta upload từ máy của chúng ta lên trên server của Meta thì chúng ta sẽ up nó lên một chỗ nào đấy, hoặc là các bạn có thể lấy các bạn lấy cái link ở trên localhost. Nhưng mà localhost thì nó sẽ hơi nâng cao rồi thì mình sẽ bỏ qua cái đấy nhé. Thì ở đây các bạn hãy hiểu đơn giản là chúng ta sẽ sử dụng cái endpoint là videos luôn, và chúng ta sẽ sử dụng cái file URL để mà chúng ta lấy cái link trỏ đến cái video đấy, chúng ta đưa lên trên Facebook. Có nghĩa chúng ta sẽ phải upload cái video đấy lên một chỗ nào đấy khác trước đã, có thể là lên Google Drive hoặc là có thể lên trên một cái nền tảng ở đấy mà nó cho chúng ta có một cái đường link để trỏ thẳng tới cái video của chúng ta vừa mới up. Thì sau khi mà đọc xong cái này thì mình quay ra mình đọc tài liệu về video ở đây. Đây, cái page video này. Cái link này thì chắc là mình sẽ để ở dưới phần mô tả để cho các bạn có thể tự đọc và tìm hiểu nhé. Thì ở đây chúng ta sẽ có một cái phần đấy là creating này. Thì nó nói là để mà chúng ta có thể tải được video lên thì chúng ta cần phải gửi một cái post request tới cái video endpoint, và chúng ta sẽ đưa những cái parameter vào. Đấy, thì đấy là lý thuyết nhá. Rồi, và bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu đi làm từng bước. Đây, lại là cái màn hình, mình sẽ bắt đầu từ đầu cho các bạn luôn. Đó, vì mình biết là các bạn thì nhiều bạn cũng đang mới bắt đầu tìm hiểu. Thì đây là cái ứng dụng của mình, và làm thế nào để tạo ra được cái ứng dụng này thì các bạn hãy xem lại cái clip về tạo ra kết nối Facebook Graph API với N8N nhé. Trong này mình đã hướng dẫn các bạn các bước từ tạo ra một cái app này, xong chúng ta sẽ cho quyền như thế nào này, đấy, chúng ta kết nối như thế nào, và thậm chí các bạn sẽ xem thêm cái clip này kết nối với cả Messenger, mặc dù chúng ta không cần, nhưng mà ở trong này thì mình có nói thêm về cái việc để chúng ta làm theo để đưa cái app của chúng ta lên cái chính thức ạ. Đây, các bạn sẽ đưa nó lên cái chính thức này nhé. Rồi, thế thì sau khi mà chúng ta vào được cái app như thế này, các bạn chọn cho mình phần công cụ này, sau đấy chọn đấy là trình khám phá API đồ thị. Đó, ấn vào đây. Thế thì đến lúc này các bạn sẽ thấy ở đây có những cái quyền, thì các bạn thêm giúp mình một cái quyền vào, đấy là quyền publish video. Ở những cái trước mình chưa nói, nhưng mà ở video này thì các bạn sẽ chọn cho mình thêm cái quyền đấy là publish video vào nhé. Thì khi mà các bạn có được cái quyền này, các bạn generate một cái asset token, thì lúc này chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành, đấy là ở đây
Nên chúng ta sẽ gửi một cái post request đến cái video endpoint này. Và đây chúng ta sẽ cần có page ID. Thế thì page ID chúng ta lấy như thế nào? Thì với page ID á, chúng ta sẽ lấy bằng cách đấy là ở đây cái phần mã người dùng vào trang này, các bạn chọn cho mình mã truy cập trang nhé. Sau đấy các bạn để nguyên như thế này, các bạn gửi một cái request thì các bạn sẽ thấy đây là cái ID, đây là page ID của chúng ta, và các bạn ấn vào đây cho mình. Các bạn ấn vào cái này thì đây sẽ page ID này, và các bạn sẽ sổ một cái, các bạn gõ vào đây là video. Đó, lúc này nó sẽ gợi ý cho chúng ta cái endpoint là videos. Và bởi vì ở đây chúng ta cần gửi một cái post request thay vì là get request, nên mình sẽ để ở đây là post. Và ở post đây các bạn sẽ phải thêm những cái parameter vào. Thì cái parameter các bạn cần là gì? Ở đây chúng ta có rất là nhiều những cái parameter. Các bạn có thể đọc để xem là cái parameter nào nó sẽ phù hợp với nhu cầu các bạn. Nhưng mà nếu chỉ cần upload video lên trên Facebook thì các bạn chỉ cần 3 cái parameter thôi. Parameter đầu tiên đấy là chúng ta sẽ cần một cái tiêu đề. Đó, tiêu đề cho cái video của chúng ta thì nó sẽ là cái gì? Nó sẽ là cái title ở đây. Mình sẽ viết cái title ở đây. Title này. Đó. Ví dụ như mình để là video test này, mình sẽ test cái video này. Tiếp theo cái thông số thứ hai của mình cần đưa vào đấy là mô tả cho cái video. Đó. Chúng ta sẽ cần phải mô tả, đúng không? Mô tả thì nó ở đây nó là cái phần là description này. Đó, cũng copy vào description, ví dụ như là đây là mô tả. Đó, các bạn có thể sửa sau nhé. Thông số thứ ba các bạn cần là file URL, là cái mà lúc nãy họ gợi ý cho chúng ta. Đó, và nếu các bạn vẫn chưa biết viết cụ thể như thế nào thì đây, file URL, các bạn copy cái này cho mình. Đó, copy xong rồi các bạn sẽ dán vào đây. Và cái file URL này á, nó là cái đường link trực tiếp tới cái video của chúng ta nhé. Thì cái này nó như thế nào? Thì ví dụ như các bạn có những cái đường link YouTube thì nó không phải. Đấy. Tại vì nó không phải là cái đường link trực tiếp tới video. Thì cái đường link trực tiếp là như thế nào ạ? Thì ví dụ như ở đây mình có cái trang web là sample videos này. Và ở đây nó có những cái clip, đúng không? Thì nếu mình ấn chuột trái vào nó sẽ tải. Nhưng nếu mình ấn chuột phải này, mình chọn copy cái đường link này. Đó. Xong bắt đầu mình dán nó vào đây. Thì các bạn sẽ thấy rằng đây là một cái preview của cái clip đấy. Thì đây chính là cái đường link mà chúng ta cần. Các bạn sẽ làm tương tự với cả Google. Nếu các bạn tải lên Google Drive nhé, thì trên Google Drive nó là Google User Content đó, nếu mình nhớ không nhầm. Đấy. Thì các bạn copy cái đường link này cho mình. Sau đấy các bạn sẽ đưa nó vào đây. Đó. Rồi, chúng ta đã xong. Và bây giờ mình sẽ ấn gửi này. Gửi. Thế thì khi mà nó bắt đầu nó gửi đi á, nó load như thế này là hiện tại chưa có lỗi gì. Đó. Chúng ta sẽ chờ nó gửi đi thôi. Và khi mà nó gửi xong á, nó sẽ có một cái ID. Thì cái ID này nó dùng để làm gì? ID này là cái ID mà nó gắn với cả cái video của chúng ta. Thì với cái ID này các bạn có thể theo dõi và các bạn có thể kiểm soát cái video. Ví dụ như các bạn có thể xem những cái thông tin, xem là cái video này nó ID của nó là gì này, cái description của nó này, cái mã nhúng của nó là gì này. Đấy, nói chung là với cái ID này các bạn có thể theo dõi được thông tin liên quan tới cái video các bạn vừa mới up. Và thậm chí ở đây các bạn có thể thêm những cái edge khác. Ví dụ như là các bạn xem là có những ai like cái video này, có những ai đã comment vào trong cái video này. Nhưng mà cái đấy thì nó sẽ không nằm trong phạm vi của video này nhé. Video này thì mình sẽ nói đơn giản hơn để chúng ta upload lên. Đấy. Thế thì khi mà các bạn đã up được nó lên đây rồi, chúng ta sẽ quay trở lại Facebook. Đấy. Và khi mà các bạn quay trở lại á, thì nó chưa lên ngay nhé, mà nó sẽ hiển thị lên trang của các bạn khi nào mà nó có một cái thông báo ở đây là video đã sẵn sàng xem. Cái này nó cũng giống như các bạn upload thủ công thôi. Các bạn up xong đúng không? Nó sẽ bảo là Facebook đang cần phải xử lý. Đấy. Thì khi mà nào nó xử lý xong, nó sẽ hiển thị cho các bạn một cái thông báo. Và lúc ấy mình chỉ cần reload lại trang này. Thì các bạn sẽ thấy rằng đấy, đây là cái clip mà mình đã vừa mới up lên. Thì đây là cái phần tiêu đề này. Đó. Và đây là cái description, là cái mô tả. Và đây là cái clip của mình. Đó. Thì đến đây mình đã upload được cái video của mình lên trên Facebook rồi, thông qua cái này gọi là trình khám phá API đồ thị. Vậy thì bây giờ làm thế nào để mà đưa được nó vào trong N8N cũng như là những cái công cụ tự động hóa khác? Thì mình sẽ chọn đây nhận mã này. Các bạn sẽ chọn cho mình đấy là CURL. Đấy. Thì ở đây chúng ta sẽ có một cái CURL như thế này nhá. Rồi, cái CURL này thì mình sẽ copy. Sau để ấn OK này, quay trở lại N8N. Thì với N8N ở đây mình sẽ chọn cái node đấy là HTTP request. Tất nhiên là
có cái node về Facebook Graph API, nhưng mà mình thì mình không thích dùng cái đấy, mình thích dùng HTTP request hơn, để mà nếu mà cái node Facebook nó có vấn đề gì thì mình cũng sẽ dễ xử lý. Với cả viết ở trên cái này thì mình sẽ có nhiều cái kiểm soát hơn ạ. Mình sẽ chọn đấy là import CURL ở đây và mình sẽ paste nó vào đây. Thế thì cái CURL này mình sẽ giải thích cho các bạn nhé. Nó sẽ gồm những cái gì? Thứ nhất nó gồm cái link của chúng ta này. Đây là cái endpoint của chúng ta. Tiếp theo nó sẽ gồm có cái gì? Title này. Đó, title này. Description này. Xong rồi là file URL này. Và có một cái nữa mà lúc nãy chúng ta ở trên này chúng ta không có, mà ở trong này chúng ta cần phải có. Đấy là cái gì? Đấy là cái access token của chúng ta. Đây mình sẽ tìm cho các bạn đây, access token. Chúng ta sẽ cần phải có cái access token. Cái access token này nó chính là cái này. Nó chính là cái access token của chúng ta này. Đây, nó chính là cái mã truy cập của các bạn á. Thì cái mã này ở đây nó không có, tại vì nó đã cung cấp sẵn ở đây rồi. Nhưng mà khi mà các bạn đưa nó thành một cái post request, các bạn đưa vào trong N8N thì các bạn cần phải có cái access token đi kèm nhé. Chúng ta sẽ import nó vào này. Đó. Import nó vào ở đây thì cái access token này là cái mã riêng của các bạn và các bạn không nên để lộ nó ra bên ngoài. Đó. Đây chúng ta sẽ có title này, name này, file URL này. Đó. Title, description, file URL, cái đường link của chúng ta đây. Thì cái đường link này sau này các bạn sẽ nối nó với cả những cái node trước của N8N. Chẳng hạn như ở đây mình đã có sẵn một cái edit field này. Trong này của mình thì mình đang có một cái mảng nó chứa hai cái đường link. Thì các bạn hãy hình dung là sau này các bạn sẽ có những cái node mà nó lấy được cái link của video. Ví dụ như là node lấy đọc từ Google Sheets ra những cái đường link này, hoặc đọc từ một cái nền tảng nào đấy, đúng không? Rồi, thế thì với cái node này thì mình sẽ đi up từng cái video lên. Thì mình sẽ phải đi split nó ra đã. Đấy, mình sẽ đi split cái URL này ra như này nhá. Đó, nó sẽ thành hai cái item ở đây, và hai cái item này mình sẽ nối vào trong này, mình sẽ nối vào trong cái HTTP request này. Và bây giờ mình sẽ đơn giản là mình thay cái value này thôi, mình cho nó thành cái URL này. Đó. Thì bây giờ mình sẽ thử post nó lên nhá, lưu nó lại đã. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi test workflow này, test lại từ đầu luôn. Đó, nó xoay xoay như thế này. Thì mỗi lần nó xoay xong nó sẽ trả về chúng ta cái output là cái ID của file đấy. Nhưng mà hiện tại thì chúng ta cũng không cần, đúng không? Rồi, xong rồi này. Bây giờ quay trở lại phần Facebook của chúng ta. Hiện tại thì vẫn chưa có gì nhá. Đây, hiện tại chưa có gì. Tại vì chúng ta sẽ cần phải chờ nó xử lý đã. Đó, đây, xong một video này. Đây, vừa mới đăng xong này. Đây, hai cái này. Đó, thì lúc này nó xử lý được cái video của chúng ta và nó đăng lên rồi. Còn nếu mà các bạn muốn gọi là đăng từng cái mà nó có thời gian chờ, các bạn có thể thêm những cái ví dụ như wait vào này, hoặc các bạn có thể thêm cái khoảng thời gian mà giữa những cái lần loop của chúng ta các bạn để thêm vào một cái đấy là loop through item đấy. Thay vì là các bạn nối thẳng thì các bạn sẽ dùng cái loop over item ở đây. Xong rồi các bạn giữa những cái loop với các bạn thêm một cái node wait vào cái node này này. Đấy, ví dụ như là wait 5 giây, 10 giây đấy, hoặc là wait lâu hơn thì cái đấy là tùy các bạn. Đó, thì đấy là cách để các bạn có thể đăng lên trên fanpage Facebook của các bạn thông qua Graph API. Thì cái thời gian mà chúng ta đưa cái file từ cái lúc mà các bạn up lên nhé, đến cái lúc mà file nó lên này, nó sẽ tùy thuộc vào kích cỡ của file. Thì trước khi kết thúc video này, mình sẽ cho các bạn xem một cái, đấy là các bạn thấy cái clip này không? 1 tiếng 41 phút mình cũng up bằng cái đường link thôi. Đấy. Cái link này thì mình up vào khoảng 12 giờ trưa giờ bên Đức, thì đến 12 rưỡi nó mới được lên, có nghĩa là nó process đâu đấy khoảng 30 phút. Và các bạn biết cái link này mình lấy ở đâu? Mình lấy từ một cái trang Facebook khác. Đấy. Mình gõ ở đây, Nacha phần 1 này. Xong mình chọn vào một cái trang Facebook này. Đó. Thì với cái trang Facebook này các bạn có thể inspect, các bạn lấy ra cái video. Nếu các bạn copy cái đường link này vào nhé, vào đây thì nó báo nó không đúng không? Mà bây giờ để mà tìm được cái link trực tiếp tới cái video trong Facebook này thì các bạn bắt request ở trên network cho mình. Cái này thì mình hướng dẫn thêm thôi, có thể sau này các bạn sẽ cần. Đấy. Đây thì các bạn sẽ bắt cho mình những cái request. Cái nhìn quen thì nó theo gọi là theo kinh nghiệm thôi, nhìn quen thì mình nhìn là mình biết là đây là cái mà mình cần bắt này. Thì đây cái đường link
cái đường link này nó sẽ gọi là nó chia ra, nó tách ra thành những cái chunk nho nhỏ á. Thì đây nó sẽ start này và nó sẽ end ở đây, có nghĩa là nó sẽ cắt cái video ra. Thì mình sẽ lấy hết cái này, mình bỏ đi cái đoạn đằng sau thôi. Đấy, sau đấy mình sẽ paste nó vào đây thì bạn sẽ thấy rằng đây là toàn bộ cái clip của chúng ta. Thì mình đưa cái link này vào đây, mình đưa nó lên, mình đăng lên. Đấy, và cái kết quả là cái clip này. Thế thì có nghĩa là gì? Có nghĩa là nếu các bạn đi re-up thì các bạn có thể sử dụng cách này để các bạn đi re-up video từ những cái bên khác. Đó, các bạn lấy cái thông tin đấy của họ, nhưng mà tất nhiên là nó nhằm mục đích học tập thôi nhé. Còn đấy, bản quyền này xong rồi những cái vấn đề khác thì mình không biết. Đó, thì đấy là toàn bộ nội dung của video ngày hôm nay.